Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 26 tháng 10 của FBNC với những tin tức nổi bật sau. Giữa lúc mặt trận biển sụp sôi vì màn liên quân đầy kịch tính của Nga-Trung khi diễu hành một hạm đội 10 chiếc thuyền ngang qua cả hai khu vực eo biển Nhật Bản như một hành động thách thức, thì Mỹ đã không đứng ngoài cuộc và ngay lập tức cảnh cáo Nga-Trung ngừng ngay màn điều chiến hạm bắt nạt các nước. Trong lúc này thì Ngoại trưởng Nhật Bản lưu ý mối quan hệ với Trung Quốc đang rất nghiêm trọng. Nếu Trung Quốc đang tự tin phô trương uy lực trên mặt trận biển, thì trên một đấu trường khác chẳng hạn như là công nghệ, thì Trung Quốc đang lo sợ sụp bẫy của Mỹ khi gã khổng lồ chất bán dẫn TSMC Đài Loan đồng ý chia sẻ thông tin cho Hoa Kỳ. Trước nhiều màn bắt tai không nể mặt của Mỹ và Đài Loan, Trung Quốc kêu gọi Mỹ ngừng gửi tín hiệu sai cho Đài Loan. Tuy vậy, liệu rằng Trung Quốc có hoàn toàn cô lập được Đài Loan với cộng đồng quốc tế hay không? Bởi mới đây thì cả Úc cũng lên tiếng tuyên bố sẽ sát cánh cùng với Mỹ nếu Trung Quốc khai chiến với Đài Loan. Bất chấp cơn thịnh nộ của Trung Quốc, Đài Loan vẫn tiếp tục chuyến công du châu Âu và tuyên bố đang cùng Cộng hòa Séc bắt đầu chuỗi kế hoạch hợp tác sâu sắc. Những thông tin đáng chú ý khác trên thế giới trong vòng 24 giờ qua. Ngoại trưởng Trung Quốc sẽ gặp phái đoàn chính phủ lâm thời Taliban tại Qatar. Tổng thống Pháp kêu gọi trả tự do lập tức cho tướng Sudan. Liên Hợp Quốc cảnh báo thế giới đi chệch hướng khi mật độ khí nhà kính tăng khủng. Những diễn biến mới nhất trên toàn cầu ngày 26 tháng 10 sẽ được cập nhật ngay sau đây. Trong tuần trước, lần đầu tiên bàn cờ thế của thế giới chứng kiến những nước đi không tưởng khi Nga-Trung có động thái liên quân đầy quyết liệt làm dậy sóng mặt trận biển. Cụ thể, vào hôm thứ Hai tuần trước, 10 tàu chiến của Trung Quốc và Nga đã cùng dàn hàng đi qua eo biển Tsugaru, khu vực ngăn cách đảo Honshu và đảo Hokkaido ở phía bắc Nhật Bản. Đây là một nơi Nhật Bản thông ra Thái Bình Dương. Tiếp đó là vào thứ Sáu tuần trước, một đội hình với số lượng tương tự cũng đã được Hải quân Nga-Trung cắt cử tuần hành qua eo biển Otsumi, ngoài khơi tỉnh Kagoshima, miền Tây Nam Nhật Bản. Cả hai lần đều được Bộ Quốc phòng Nhật Bản xác nhận là những lần đầu tiên chiến hạm Nga-Trung đi qua khu vực này. Trước những động thái này, Bộ trưởng Hải quân Hoa Kỳ Carlos Dentoro hôm qua ngày 25 tháng 10 đã ra lời cảnh cáo Trung Quốc và Nga không nên bắt nạt các quốc gia khác. Nguồn tin từ Nikkei Asia cho biết, Bộ trưởng Carlos Dentoro hiện đang có cuộc gặp gỡ với các quan chức chính phủ và quân đội Nhật Bản tại Tokyo. Cũng tại đây, ông Dentoro đã chia sẻ với cánh phóng viên qua một cuộc trao đổi bằng điện thoại rằng có lẽ mối quan hệ giữa Trung Quốc và Nga gần đây đã phát triển theo chiến lược nhằm đe dọa các quốc gia khác bằng những hành động đi ngược lại với trật tự quốc tế. Bộ trưởng Dentoro nhấn mạnh, cần phải ngăn chặn họ bắt nạt các nước khác và trở thành kẻ xâm lược bằng mọi cách có thể. Phó Chánh Văn phòng Nội các Nhật Bản Yoshihiko Isoyuki đã lưu ý với các phóng viên hồi tuần trước rằng Nhật Bản sẽ không một phút lơ là và sẽ theo sát các hoạt động cảnh báo lẫn giám sát cả trên không và trên biển xung quanh Nhật Bản. Câu chuyện đáng nói hơn đó là vì sao Nga và Trung có thể thản nhiên đi ngang qua eo biển Tsugaru chỉ cách đôi bờ Nhật Bản 19,5 km, trong khi vẫn được xác định là vùng biển quốc tế. Câu trả lời đó là Moscow và Bắc Kinh đã có một mưu lược quá thâm sâu khi dùng chiêu thức gậy ông đập lưng ông với Tokyo. Bởi lẽ, chính Nhật Bản đã cố tình chừa lại một tuyến đường biển hẹp ở giữa cho tàu thuyền nước ngoài vào thời chiến tranh lạnh bằng cách chỉ quy định lãnh hải của mình trong vòng 3 hải lý, từ cả hai bờ Honshu và Hokkaido, thay vì 12 hải lý theo thông lệ, nhằm mục đích là cho các tàu chiến Mỹ chở theo vũ khí hạt nhân có thể đi qua đây mà không bị coi là vi phạm 3 nguyên tắc phi hạt nhân của Nhật Bản. Trong đó có nguyên tắc cấm mang vũ khí hạt nhân vào lãnh thổ Nhật Bản. Tuy vậy, Bộ trưởng Hải quân Mỹ nói rằng nước này sẽ tìm cách ngăn chặn những hành động khiêu khích này bằng cách tiếp tục nhắc nhở Trung Quốc và Nga về việc các quốc gia cần tuân thủ một trật tự quốc tế dựa trên luật lệ. Ví dụ, khi các quốc gia hành xử hung hăng vi phạm các vùng kinh tế mở rộng của các quốc gia khác, tất cả những hành động đó đều sẽ không thể dung thứ. Kế hoạch của Mỹ đó là sẽ rà soát toàn bộ thế trận để xác định xem quân đội Mỹ đang đóng ở những khu vực nhạy cảm như Nhật Bản, Hàn Quốc, Papua New Guinea, Guam và Hawaii có đủ quân số hay không. Ông Dentoro cho biết việc xem xét sẽ hoàn thành vào cuối năm nay hoặc đầu năm 2022. Tuy vậy, ông từ chối tiết lộ về các kế hoạch quân sự đối với khu vực eo biển Đài Loan. Ông Dentoro cũng lưu ý về việc duy trì đường dây liên lạc với Nhật Bản và nói thêm rằng chúng tôi sẽ làm mọi thứ với tư cách là một lực lượng hải quân hướng tới tương lai càng nhiều càng tốt để đảm bảo rằng chúng tôi có thể bảo vệ an ninh quốc gia và lợi ích kinh tế của đất nước cũng như của các đồng minh và đối tác của chúng tôi. Và vì vậy, về cơ bản, chúng tôi đang cùng nhau ngăn chặn Trung Quốc, Nga hoặc bất kỳ quốc gia nào khác có hành vi đe dọa tới lợi ích an ninh quốc gia của chúng tôi. Bất chấp những động thái đầy thách thức của Trung Quốc vào hôm qua ngày 25 tháng 10, Ngoại trưởng Nhật Bản đã bày tỏ hy vọng quan hệ của Tokyo với Bắc Kinh sẽ được cải thiện khi hai cường quốc châu Á chuẩn bị kỷ niệm 50 năm bình thường hóa mối quan hệ song phương vào năm tới.
Trong một thông điệp phát biểu tại diễn đàn trực tuyến có sự tham gia của các chuyên gia am hiểu về vấn đề hai nước, Ngoại trưởng Nhật Bản Toshimitsu Motegi cho biết quan hệ Trung Nhật vẫn đang ở trong tình trạng nghiêm trọng và khó khăn do hai quốc gia có các giá trị và quy tắc khác nhau. Ông Motegi cũng nhấn mạnh sự cần thiết của giao tiếp và đối thoại song phương để xây dựng một mối quan hệ mang tính xây dựng và ổn định. Cùng lúc đó, Ngoại trưởng Trung Quốc kiêm Ủy viên Quốc vụ Vương Nghị nói trong một thông điệp video rằng cần thúc đẩy trao đổi qua lại giữa hai nước trên nhiều lĩnh vực. Tuy vậy, ông Vương cũng không quên đưa ra lời cảnh báo gửi đến Nhật Bản rằng các vấn đề như Đài Loan là nghiêm trọng và nhạy cảm, nhằm ám chỉ Nhật Bản tuyệt đối không được can thiệp vào những gì chính phủ Trung Quốc tuyên bố là công việc nội bộ của họ. Bắc Kinh coi Đài Loan tự trị là một phần lãnh thổ của mình sẽ được kiểm soát bằng vũ lực nếu cần thiết. Theo South China Morning Post, diễn đàn Tokyo Bắc Kinh kéo dài 2 ngày đã bắt đầu vào thứ Hai ngày 25 tháng 10. Đây là một diễn đàn được tổ chức hàng năm kể từ năm 2005 như một nền tảng ngoại giao song phương và nhằm mục đích là tạo điều kiện giao tiếp giữa Trung Nhật bất chấp những bất đồng căng thẳng. Mối quan hệ giữa hai cường quốc châu Á từ lâu đã trở nên căng thẳng vì mâu thuẫn lịch sử và tranh chấp lãnh thổ liên quan đến quần đảo Senkaku điếu ngư ở biển Hoa Đông. Và gần đây là còn nảy sinh ra một loạt các vấn đề bao gồm Đài Loan, Hồng Kông và Tân Cương. Cũng phát biểu tại diễn đàn hôm thứ Hai, cựu Thủ tướng Nhật Bản Yoshio Fukuda cho biết bàn cờ thế giới đang đối mặt với một sự thay đổi cục diện lớn và những cuộc đối đầu không thể tránh khỏi giữa Trung Quốc, Hoa Kỳ và Nhật sẽ khiến cho cả thế giới bị chia rẽ khi ứng phó với những thách thức và khủng hoảng lớn mà nhân loại và hành tinh đang phải đối mặt. Trong lúc đó, trên đấu trường công nghệ, công ty sản xuất chất bán dẫn Đài Loan TSMC, nhà sản xuất chip có hợp đồng lớn nhất thế giới và cũng đóng vai trò quan trọng nhất trong chuỗi cung ứng chất bán dẫn toàn cầu, đã vừa ra quyết định đáp ứng yêu cầu cung cấp thông tin của Mỹ. Một quyết định đã làm dấy lên sự tức giận và bất an ở Trung Quốc vì lo ngại rằng Washington có thể sử dụng thông tin này để trừng phạt Bắc Kinh. Cụ thể, theo South China Morning Post, TSMC đã ra tuyên bố vào hôm thứ Hai ngày 25 tháng 10 rằng họ sẽ đáp ứng yêu cầu của Bộ Thương mại Hoa Kỳ tìm kiếm thông tin từ các công ty trong chuỗi cung ứng chip. Một danh sách cũng bao gồm hãng điện tử Samsung của Hàn Quốc và hãng chip Intel của Mỹ. Vẫn chưa biết TSMC sẽ cung cấp thông tin cụ thể nào cho Mỹ, nhưng công ty cho biết họ sẽ không tiết lộ thông tin bí mật từ khách hàng và sẽ không làm tổn thất đến quyền lợi khách hàng và cả các cổ đông. Tuy nhiên, những đảm bảo này rõ ràng không thể xoa dịu những lo ngại cho người hàng xóm bên kia eo biển Đài Loan. Trong khi chính phủ Mỹ cho biết yêu cầu của họ chỉ là nhằm tìm ra lý do cho sự thiếu hụt chip, nhưng động thái này đã gióng lên hồi chuông cảnh báo ở Trung Quốc. Bởi lẽ theo Xi Chen, một thành viên Ủy ban học thuật tại Viện Hợp tác và Hiểu biết Toàn cầu của Đại học Bắc Kinh, cho rằng dữ liệu có thể giúp Washington áp đặt các biện pháp trừng phạt đối với các công ty Trung Quốc theo cách chính xác hơn. Trước đây, TSMC cũng đã từng làm theo các lệnh trừng phạt của Hoa Kỳ đối với công ty Huawei, khiến tàn phá hoạt động kinh doanh điện thoại thông minh của công ty. Không những vậy thì TSMC cũng đã ngừng sản xuất chip cho Platinum Information Technology, một trong 7 tổ chức liên quan đến siêu máy tính của Trung Quốc, được thêm vào danh sách đen của Mỹ vào tháng 4. Điều này đã giáng một đòn vào kế hoạch theo đuổi siêu máy tính của Trung Quốc. Do vậy, việc công ty Đài Loan tuân thủ theo yêu cầu mới nhất của Mỹ gây ra lo ngại về điều gì tiếp theo sẽ xảy ra với lĩnh vực công nghệ ở Trung Quốc. Đặc biệt, nếu Mỹ thu được dữ liệu liên quan đến sự phụ thuộc của Trung Quốc vào TSMC. Ngay khi TSMC đưa ra quyết định này, các bài chỉ trích TSMC cũng mọc lên như nấm trên nền tảng mạng xã hội lớn nhất Trung Quốc là WeChat. Hiện các cơ quan chính phủ Trung Quốc vẫn chưa đưa ra bất kỳ bình luận công khai nào về yêu cầu cung cấp thông tin của Mỹ. Trước đó, thì Bộ Thương mại Hoa Kỳ đã yêu cầu các công ty trong nước và nước ngoài trong chuỗi cung ứng chất bán dẫn tự nguyện cung cấp thông tin về doanh số, hàng tồn kho và chi tiết khách hàng của họ để xác định rủi ro chuỗi cung ứng chất bán dẫn. Bộ trưởng Thương mại Hoa Kỳ Gina Raimondo thậm chí còn lưu ý sẽ có giải pháp phù hợp để yêu cầu các công ty cung cấp dữ liệu nếu các công ty không phản hồi trước hạn chót là ngày 8 tháng 11. Một vài sự vụ liên quan đến màn bắt tay giữa Mỹ và Đài Loan khiến Trung Quốc tức giận không phải là chuyện hiếm. Vào thứ Bảy tuần trước, ngày 23 tháng 10, Bộ Ngoại giao Mỹ đã ra thông báo các quan chức Đài Loan và Hoa Kỳ lại họp bàn về con đường để Đài Loan gia nhập vào Liên Hiệp Quốc. Chỉ 2 ngày trước khi Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đọc bài phát biểu kỷ niệm 50 năm kể từ ngày khôi phục tất cả các quyền lợi hợp pháp của Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa tại Liên Hiệp Quốc. Vào thứ Hai đầu tuần hôm qua ngày 25 tháng 10, trong cùng ngày ông Tập phát biểu, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc cũng đã lập tức lên tiếng kêu gọi Mỹ ngừng gửi các tín hiệu sai trái dưới mọi hình thức tới lực lượng đòi ly khai ở Đài Loan. Khi được yêu cầu bình luận về tuyên bố của Mỹ, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Vân Bân nói rằng Mỹ nên tuân thủ nguyên tắc một Trung Quốc. Liên Hiệp Quốc là một tổ chức quốc tế liên chính phủ, bao gồm các quốc gia có chủ quyền. Nghị quyết 2785 của Đại hội đồng Liên Hiệp Quốc được thông qua vào năm 1971 đã giải quyết triệt để về vấn đề cơ quan đại diện của Cộng hòa Nhân dân Trung Quốc tại Liên Hiệp Quốc về mặt chính trị, pháp lý và thủ tục.
Do vậy, Liên Hiệp Quốc và Ban Thư ký Liên Hiệp Quốc nên tuân thủ nguyên tắc một Trung Quốc và Nghị quyết 2758 trong tất cả các vấn đề liên quan đến khu vực Đài Loan, nguyên văn của ông Uông nói tại cuộc họp báo ở Bắc Kinh. Lật lại dòng lịch sử, Đại hội đồng Liên Hiệp Quốc đã thông qua Nghị quyết 2758 với đa số áp đảo tại kỳ họp thứ 26 vào năm 1971, theo quyết định khôi phục tất cả các quyền lợi hợp pháp của Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa tại Liên Hiệp Quốc và công nhận đại diện chính phủ của nước này là đại diện hợp pháp duy nhất của Trung Quốc. Điều này có nghĩa là ghế của chính quyền Đài Loan hay Trung Hoa Dân Quốc chính thức bị bãi bỏ tại tổ chức quốc tế kể từ thời điểm đó. Ông Uông kêu gọi phía Hoa Kỳ ngừng duy trì bất kỳ liên lạc chính thức nào với khu vực Đài Loan, ngừng cho phép hoặc hỗ trợ chính quyền Đài Loan mở rộng không gian quốc tế nhằm ly khai khỏi lãnh thổ Trung Quốc và đồng thời ngừng làm những điều có hại cho quan hệ Trung Mỹ và phá hoại hòa bình và ổn định. Có lẽ, nếu Trung Quốc kiên trì chặn đứng từng cái bắt tai của Đài Loan với cộng đồng quốc tế, thì sẽ phải là một câu chuyện rất dài, khi mà hiện tại thì không chỉ Hoa Kỳ mà còn nhiều nước khác đang bật tín hiệu ủng hộ với hòn đảo này. Nguồn tin từ Taiwan News cho biết, Bộ trưởng Quốc phòng Úc Peter Dutton trong một cuộc phỏng vấn trên truyền thông gần đây cho biết Úc sẽ sát cánh với Mỹ trong trường hợp Trung Quốc phát động cuộc tấn công quân sự vào Đài Loan. Bài phỏng vấn của ông Dutton được phát bởi hãng tin Sky News của Úc vào cuối tuần qua. Khi được hỏi thì liệu Úc có gây chiến với Trung Quốc vào một thời điểm nào đó trong tương lai hay không, ông Dutton trả lời rằng Trung Quốc rất rõ ràng về ý định của họ đối với Đài Loan. Tương tự thì Hoa Kỳ đã rõ ràng về ý định của họ đối với Đài Loan. Không ai muốn thấy xung đột, nhưng nếu Trung Quốc cố gắng tấn công quân sự vào Đài Loan, thì Úc sẽ xem xét phản ứng của Mỹ và sát cánh với đồng minh của mình như thông lệ trong hơn 70 năm qua. Bình luận của ông Dutton đã nhắc lại tuyên bố của Thủ tướng Scott Morrison hồi tháng 5 khi khẳng định trong trường hợp Trung Quốc tấn công Đài Loan, Úc sẽ hỗ trợ Mỹ và các đồng minh khác. Trong lúc này, Đài Loan đang tiến hành chuyến công du châu Âu của mình bất chấp cơn thịnh nộ đã được đoán trước từ Trung Quốc. Vào hôm 25 tháng 10, người đứng đầu cơ quan phát triển Đài Loan Kung Min Sin cho biết Đài Loan và Cộng hòa Séc sẽ bắt đầu một chuỗi hợp tác nhân đạo tại Praha vào thứ Hai ngày 25 tháng 10, bao gồm tặng khẩu trang và vaccine cho nhau và sẽ được mở rộng sang cả lĩnh vực kinh tế. Theo Reuters, ông Kung đã ở Praha cho hội nghị công nghệ và kinh doanh mang tên Taiwan CZEC kéo dài 2 ngày. Chủ tịch Thượng viện Milot Vissin cho biết Cộng hòa Séc sẽ có nhiệm vụ hỗ trợ các nền dân chủ trên toàn cầu khẳng định chủ quyền cũng như độc lập của mình. Người đứng đầu cơ quan ngoại giao John Sepku cũng dự kiến sẽ đến thăm Praha vào thứ Tư ngày 27 tháng 10 sau chuyến đi đến nước láng giềng Slovakia. Trung Quốc đã bày tỏ sự tức giận về chuyến đi châu Âu của ông Ngô vào tuần trước. Như đã nói, bất kỳ quốc gia nào bật đèn xanh bắt tay với Đài Loan đều sẽ nhận được những màn răn đe từ Trung Quốc. Đơn cử như hiện tại, Trung Quốc đang có tranh chấp với Litva sau khi nước này đồng ý cho phép Đài Loan mở đại sứ quán tại thủ đô của nhau. Cả Trung Quốc và Litva đều đã triệu hồi các đại sứ của họ về nước. Đài Loan được Trung Quốc tuyên bố là lãnh thổ của riêng mình, không duy trì quan hệ ngoại giao chính thức với bất kỳ quốc gia châu Âu nào ngoài thành phố Vatican, nhưng rất muốn thúc đẩy quan hệ với Liên minh châu Âu. Đầu tháng 10, các nhà lập pháp Liên minh châu Âu đã thông qua một nghị quyết nói rằng khối này phải làm sâu sắc hơn quan hệ với Đài Loan và bắt đầu thực hiện một thỏa thuận hợp tác đầu tư với hòn đảo này. Ở một diễn biến khác, Ủy viên Quốc vụ kiêm Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị sẽ đến thăm Qatar vào ngày 25 ngày 26 tháng 10, theo lời mời của Phó Thủ tướng kiêm Bộ trưởng Ngoại giao Qatar, Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Vân Bân ra thông báo vào hôm thứ Hai ngày 25 tháng 10. Đáng chú ý, theo người phát ngôn Trung Quốc, trong thời gian ông Vương ở Doha, ông Vương sẽ gặp phái đoàn của chính phủ lâm thời Taliban Afghanistan. Qatar là một quốc gia quan trọng ở Trung Đông và vùng vịnh. Đây là đối tác quan trọng của Trung Quốc về hợp tác năng lượng, kinh tế và thương mại ở khu vực đó. Nước này cũng có vai trò và ảnh hưởng đặc biệt đối với một số điểm chung trong khu vực, bao gồm cả vấn đề Afghanistan, ông Uông cho biết. Cũng theo ông Uông, trong những năm gần đây, quan hệ Trung Quốc-Qatar đã có những bước phát triển nhanh chóng và sâu sắc, mang lại nhiều kết quả tốt đẹp trên các lĩnh vực hợp tác. Gắn bó chặt chẽ hơn, như giao lưu văn hóa, duy trì liên lạc và phối hợp tốt về các vấn đề quốc tế và khu vực. Chuyến thăm của Ủy viên Quốc vụ Vương Nghị sẽ thúc đẩy hơn nữa mối quan hệ song phương, đồng thời cũng nhân cơ hội này để trao đổi quan điểm sâu sắc về tình hình ở Afghanistan và các vấn đề khác cùng quan tâm. Trong một tin tức đáng chú ý khác, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron hôm thứ Hai ngày 25 tháng 10 đã lên án cuộc đảo chính quân sự ở Sudan và kêu gọi trả tự do ngay lập tức cho Thủ tướng Sudan và các thành viên dân sự của chính phủ. Theo truyền thông địa phương, lực lượng quân đội Sudan hôm qua ngày 25 tháng 10 đã giam lỏng thủ tướng đất nước cũng như bắt giữ một số thành viên lãnh đạo dân sự khác. Vào chiều ngày 25 tháng 10, người đứng đầu Hội đồng Chủ quyền, tướng Adel Fattah al-Burhan đã ban bố tình trạng khẩn cấp trên toàn quốc, đồng thời thông báo giải tán Hội đồng tối cao dân sự và chính phủ chuyển tiếp của nước này.
Được biết, Hội đồng Chủ quyền gồm đại diện của lực lượng quân sự và dân sự được thành lập để điều hành chính phủ lâm thời Sudan từ tháng 8 năm 2021, kể từ sau khi nhà cầm quyền lâu năm Omar al-Bashir bị lật đổ trong một cuộc nổi dậy. Ghi nhận từ phóng viên Reuters, tiếng súng đã vang lên khi những người phản đối việc tiếp quản của quân đội đổ ra đường và các bác sĩ cho biết một số người đã bị thương trong các cuộc đụng độ. Bộ Thông tin cho biết, Thủ tướng Abdallah Hamdok đã bị bắt giữ và được cho là giam lỏng tại nhà. Một số nguồn tin khác cho biết, Thủ tướng Sudan đã bị chuyển đến một địa điểm không được tiết lộ sau khi từ chối đưa ra tuyên bố ủng hộ cuộc đảo chính. Một thông tin đáng quan tâm về vấn đề môi trường. Tổ chức Khí tượng Thế giới WMO của Liên Hợp Quốc vừa cho biết vào hôm thứ Hai ngày 25 tháng 10, nồng độ khí gây hiệu ứng nhà kính đã đạt kỷ lục mới vào năm 2020. Điều này cảnh báo rằng thế giới đang đi chệch hướng để đạt mục tiêu hạn chế nhiệt độ trái đất tăng. Một báo cáo của WMO cho thấy mức carbon dioxide hay còn gọi là CO2 đã tăng lên 413,2 phần triệu vào năm 2020, tăng hơn tốc độ trung bình trong thập kỷ qua, mặc dù lượng khí thải tạm thời giảm trong thời gian nhiều nước áp dụng quy định đóng cửa để ngăn chặn dịch bệnh COVID-19. Tổng thư ký WMO Petteri Taalas cho biết tốc độ gia tăng CO2 sẽ dẫn đến nhiệt độ trái đất tăng thêm mức vượt xa mục tiêu thỏa thuận Paris năm 2015 là 1,5 độ C so với mức trung bình thời kỳ tiền công nghiệp trong thế kỷ này. Ông Taalas kêu gọi các quốc gia phải gia tăng đáng kể trước các cam kết tại Hội đồng Thượng đỉnh của Liên Hợp Quốc về biến đổi khí hậu COP26 bắt đầu vào ngày 31 tháng 10. Đại diện của gần 200 quốc gia sẽ gặp nhau tại Glasgow nhằm tăng cường hành động để giải quyết các vấn đề nóng lên toàn cầu theo Hiệp định Paris. Báo cáo hàng năm của WMO thường xuyên đo nồng độ trong khí quyển của CO2, metan và N2O. Những loại khí đang làm hành tinh nóng lên và gây ra các hiện tượng thời tiết khắc nghiệt, chẳng hạn như sóng nhiệt và mưa bão dữ dội. Ngay cả khi việc cắt giảm lượng khí thải sâu được thực hiện ngay bây giờ, các nhà khoa học khí hậu cho biết xu hướng trái đất ấm lên sẽ vẫn còn nguyên vẹn vì lượng khí thải carbon dioxide trong quá khứ tồn tại trong bầu khí quyển ở mức cao trong nhiều thập kỷ. Đáng nói hơn cả là theo dữ liệu WMO thu thập được trong hơn 10 năm cho thấy, lá phổi xanh của trái đất rừng nhiệt đới Amazon đã lần đầu tiên trở thành nguồn đóng góp carbon cho cả hành tinh này, thay vì lưu trữ một lượng lớn carbon vào trong các cây thân gỗ, hạn chế hậu quả của khí thải nhà kính. Và tất cả những dữ liệu này là đáng báo động, ông Taalas nhấn mạnh. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. Hãy tiếp tục đồng hành cùng FBNC trong những bản tin tiếp theo.